chiều nay về lại quê nhà, lòng con đau quặn nhớ bà. Bà ơi, ngoài vườn lá mít vẫn rơi, ngoài sân tia nắng chơi vơi trước ngõ thêm. Tiếng chim sẻ nghe thật quen, cái chung xanh vẫn màu men đậm đà. Chỗ này bà quạt bánh đa dành cho đứa cháu ở xa mới về. Chưa hè vườn rộn tiếng ve, quanh bà các cháu ngồi nghe chuyện đời. Miệng bà móm mém cả rồi, mắt còn sáng rõ, bà cười thật lâu. Cầm tay bà nhói nỗi đau, da bà trái mướp để lâu héo rồi. Thương bà cơ cực một đời, sinh con tám đứa, tám người đều xa. Những chiều ngồi ngắm người ta, con về cháu đến díu dan tiếng cười. Nhà bà hiu quạnh bóng người, bao giờ chúng nó về ngồi nơi đây? Ngồi buồn nhìn những áng mây, mắt bà ướt lệ bao ngày nhớ mong. Bà ơi, bà có thấy không, bây giờ con cháu về đông khắp nhà. Mua dăm hộp sữa thăm bà, sao chưa ăn hết đã xa cháu rồi. Bà không còn ở trên đời, cháu không còn được đến ngồi nghe nỗi đau sao đến bất ngờ. Nỗi đau ơi, có bao giờ nguôi?